Sao Phúc nằm xuống các em đi. Hôm nay là ngày 25 tháng 6 2022. Xin chào mọi người. Xin chào Xuân lớn nhá. Ui bẩn con đấy, bẩn bẩn. Bẩn bẩn bẩn. Phúc nằm cạnh em đi. Con nằm cạnh em đi. Nào. Nào, nhảy chúng em bây giờ. Nằm xuống cạnh em đi. Bye bye. Anggur. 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 Anh Phúc làm gì đấy? Ừ. Không quay em đâu. Cho đủ 5 phút nào. Không được quay. Này. Chào các bạn nhé. Chào các bạn nhé. Ố. Hai tay con ạ. À đúng rồi. À. Âm nhạc mà không nghe thấy giọng con. Bố muốn nghe giọng con. Ấy sao không? Đợi tí mình chuẩn bị đi siêu thị chơi bây giờ. Này mẹ chuẩn bị đi mẹ. Cho em Su ăn nữa không? Ăn bây giờ thì quấy ăn cái gì à? Thì quấy đi. Quấy ăn này đi siêu thị chơi. Siêu nhà. Siêu nhà. Ôi trời. Phúc quay lại cho bố cái khăn. Để bố cái khăn khăn trên giường. Trên giường này. Bố xin. Đấy là 5 mồm, con 5 mồm cho em. Đấy, đấy, đấy. Hello. Yeah. À.
Hạnh phúc, hạnh phúc, hạnh phúc.